Xin chào quý nhà đầu tư. Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chuyên mục Mass Talk giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Hương Thảo, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong chương trình ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết thì cuối tháng 4 thị trường đã gặp phải một cái áp lực chốt lời khá là mạnh và đã bắt đầu có những cái nhịp hồi vào đầu tháng 5. Thì hiện tại có thể là rất nhiều nhà đầu tư đang phân vân là tại sao thị trường lại phân hóa đến như vậy? Tại sao có những cổ phiếu vượt đỉnh mà có những cổ phiếu vẫn đang tiếp tục rao đáy? Thì để trả lời cho những cái thắc mắc của quý nhà đầu tư thì ngay sau đây chúng ta sẽ mời đến cái sự xuất hiện của chuyên viên phân tích công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Chào anh Thanh Tuấn ạ. Chào Thảo, chào quý nhà đầu tư. Thì câu đầu tiên mà Thảo muốn hỏi anh Thanh Tuấn trong ngày hôm nay đó là anh có thể nói sơ qua về tổng quan của thị trường trong tháng 4 vừa rồi không ạ? Chúng ta thấy là trong tháng 4 thì thị trường Việt Nam đã ghi nhận được cái đà giảm tương đối lớn là hơn 70 điểm đối với chỉ số là VN Index, tương ứng với mức giảm là 5,8% so với tháng trước và đồng thời đóng cửa ở mức là 1.209 điểm. Chúng ta thấy là diễn biến của thị trường Việt Nam nó không phải là một cái gì đó nó riêng biệt và diễn biến này nó đồng thời là cái sự tương đồng với thị trường thế giới. Chúng ta có Mỹ đối với chỉ số S&P đã giảm hơn 4% so với tháng trước. Chúng ta cũng có chỉ số của Đức cũng đã giảm hơn 3%. Và cuối cùng là thị trường Nhật Bản với chỉ số Nikkei 25 đã giảm gần như là 5%. Điểm chung của các thị trường mà chúng ta thấy là đây những thị trường đã có cái đà tăng tương đối lớn, ít nhất là trong từ 3 tháng đến 5 tháng gần nhất. Nhìn kỹ hơn ở thị trường Việt Nam, chúng ta thấy là phần lớn những cái áp lực giảm điểm của thị trường Việt Nam đến từ việc mà các nhà đầu tư đang cố gọi là hiện thực hóa lợi nhuận của họ sau cái đà tăng bùng nổ của nhóm ngân hàng ít nhất là ở từ 3 tháng với 5 tháng gần nhất. Riêng với nhóm ngân hàng chúng ta thấy là cái nhóm này đã đóng góp được cái đà giảm lên đến 25 điểm so với cái tổng thể là 70 điểm giảm của thị trường. Và sau đó thì với cái áp lực bán của nhóm ngân hàng thì chúng ta thấy là cái áp lực bán này nó dần lan tỏa sang những cái nhóm ngành còn lại. Chúng ta có là nhóm bất động sản, chúng ta có thép, chứng khoán và công nghệ F&B. Điểm chung của tất cả những cái ngành này đó là đều ghi nhận những cái diễn biến tích cực trong 3 tháng đầu năm. Thì ngoài ra chúng ta có những cái gọi là những con ngựa đen, gọi con ngựa đen đi, là những cái ngành mà chúng ta có diễn biến ngược lại với thị trường. Chúng ta có sự tích cực đến từ nhóm IT, vận tải và bán lẻ với những cái cổ phiếu đầu ngành mang tính gọi là có câu chuyện riêng, giống như là cổ phiếu FPT, chúng ta có Vietnam Airlines, chúng ta có Thế giới di động. Trong tháng 4 thì theo quan điểm của chúng tôi thì chúng tôi thấy là cái nhịp chỉnh trong tháng 4 nó là một cái gì đó nó mang lại sự cân bằng cho thị trường sau một cái đà tăng tương đối là dài 5 tháng liên tiếp rồi. Và điều này nó cũng phù hợp với những cái quan điểm mà chúng tôi đã có trong những cái báo cáo gần nhất về việc là thị trường đang có sự điều chỉnh giảm nhẹ về cái số EPS sau cái kỳ mà các doanh nghiệp niêm yết đang công bố cái báo cáo sau kiểm toán. Thì như Tuấn cũng có chia sẻ một chút là về các ngành này, hay là cũng chia sẻ một chút là về định giá. Thì Thảo có thể hỏi Tuấn có thể chia sẻ thêm một xíu nữa thôi là về một cái thứ cụ thể hơn, ví dụ như là về thanh khoản của thị trường. Thì Thảo thấy là giai đoạn vừa rồi thanh khoản thị trường có một cái sự biến động khá là lạ. Ngoài ra thì có thể chia sẻ thêm về các cái nhóm mà nhà đầu tư trên thị trường cũng như là các quỹ ETF được không? Vâng, nó thấy là trong kỳ biến của tháng 4 nó hoàn toàn nó khác với những tháng trước đây mà chúng ta đã thấy. Chúng ta có là cái tâm lý giao dịch trở nên thận trọng hơn sau những cái cú sập nó tương đối là chóng vánh và nhanh. Và cụ thể là chúng ta có cái giá trị giao dịch khớp lệnh bình quân hàng ngày và giảm 20% so với tháng trước, ghi nhận chỉ còn là hơn 19.400 tỷ mà thôi. Trong những cái biến động này chúng ta cũng thấy được là cái nhóm nhà đầu tư cá nhân mình cũng đã có sự gọi là ổn định lại rồi. Bằng chứng là trong tuần thứ 3 của tháng 4 chúng ta có phiên giảm điểm rất là lớn. Tuy nhiên đến tuần thứ 4 của tháng 4, tức là tuần cuối tháng 4 và tiếp đến những cái tuần đầu tiên của tháng 5, chúng ta thấy sự trở lại của nhóm nhà đầu tư cá nhân rồi. Bằng chứng là trong tháng 4, nhóm nhà đầu tư cá nhân đã mua ròng hơn 4.000 tỷ và đồng thời là nâng tổng giá trị mua ròng của họ từ đầu năm là hơn 20.000 tỷ. Bên cạnh đó chúng ta cũng thấy là cái nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước họ cũng đã có một động thái là mua ròng trong tháng 4 vừa qua. Và có một điểm tương đối là đặc biệt là họ đã mua ròng rất lớn trong giai đoạn từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 19 tháng 4 và giá trị mua ròng của nhóm này trong giai đoạn đó lên đến hơn 3.000 tỷ. Ở chiều ngược lại của thị trường chúng ta thấy là nhóm nhà đầu tư khối ngoại chúng ta có những cái quỹ ETF thì họ vẫn tiếp tục để duy trì cái động thái bán ròng của họ ít nhất là trong 6 tháng gần nhất. Thì đây là một cái điều nó tương đối là bình thường, chúng ta thấy trong vòng 5 tháng vừa qua rồi. Khối ngoại họ vẫn bán nhưng mà thị trường vẫn lên. Chúng ta thấy cái sự tích cực của nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước. Thì trong tháng 4 có một cái chỉ số khác mà chúng tôi cũng thấy được là hơn 100.000 tài khoản mở mới của nhóm nhà đầu tư cá nhân, nâng cái số từ đầu năm đến hiện tại là hơn nửa triệu tài khoản rồi. Thì đây là một cái dòng vốn tương đối tích cực đối với thị trường trong thời gian vừa qua. Đối với các quỹ ETF nói riêng thì chúng ta thấy là họ rút ròng ở tháng thứ 6 liên tiếp lên giá trị là hơn 72 triệu đô trong tháng 4 và đồng thời là nâng cái lượng
tổng lượng rút ròng tính từ đầu năm đến hiện tại là hơn 350 triệu đô. Đây là một con số khá là lớn và họ duy trì xuống này cũng gọi là khá là dài rồi. Thì cũng như là Tuấn vừa mới chia sẻ về những diễn biến chung của thị trường, mà thị trường chứng khoán thì chắc chắn là phải là có rất là nhiều những cái kỳ vọng của nhà đầu tư vào kết quả kinh doanh, đúng không ạ? Thì có thể nhờ Tuấn là điểm lại một vài những kết quả kinh doanh của quý 1 năm vừa rồi được không? Chúng ta thấy là trong quý 1 chúng ta có những cái bức tranh lợi nhuận nó tương đối là tích cực, nhưng đồng thời cũng phân hóa. Theo thống kê của chúng tôi thì đến hiện tại thì gần như toàn bộ doanh nghiệp niêm yết tại sàn HOSE đều đã công bố các tài chính quý 1 rồi. Thì ước tính của chúng tôi cho thấy là tổng cái lợi nhuận sau thuế của cổ đông mẹ của toàn sàn thì nó ghi nhận là mức tăng trưởng hơn 11% so với cùng kỳ năm trước, và cũng như là tăng trưởng hơn 17% so với quý vừa qua, tức là quý 4 2023. Có thể điều mà chúng ta phải quan tâm nhất trong quý vừa rồi chính là cái sự bùng nổ về mặt lợi nhuận và cũng như cái sự phục hồi của những cái hoạt động kinh doanh. Đối với một số ngành mà chúng ta nghĩ là đang gặp rất nhiều khó khăn, chúng ta có ngành bán lẻ với việc mà thế giới di động báo cáo lợi nhuận lên đến hơn 40 lần so với cùng kỳ năm trước. Chúng ta có Vietnam Airlines cũng đã bắt đầu ghi nhận lãi rồi, sau ít nhất là 16 quý liên tiếp ghi nhận lỗ lũy kế. Thì đây những cái tín hiệu phục hồi rất là tốt của thị trường. Thì ngoài ra những ngành đặc thù khác, chúng ta có ngành nguyên vật liệu với những cổ phiếu về thép cũng đã ghi nhận lợi nhuận rất là tích cực trong quý 1 vừa qua. Thì trong tháng 4 vừa rồi thì chúng tôi đã thống kê được một cái bức tranh chung về cái sự kỳ vọng của toàn thị trường. Nói đúng hơn là cái kỳ vọng của các doanh nghiệp niêm yết trên sàn HOSE nói chung là cái tổng thể của thị trường đang kỳ vọng là 2024 chúng ta sẽ ghi nhận được mức tăng trưởng lợi nhuận đâu đó khoảng tầm 16,7% so với cùng kỳ năm trước, một con số khá là lớn so với những cái mức consensus chung của thị trường ở mức là chỉ 13 đến 15% mà thôi. Khi tôi nhìn lại thì cái phần lớn lợi nhuận này đến từ những cái sự cải thiện đến từ mô hình kinh doanh, thì vẫn là những câu chuyện của ngành ngân hàng đóng góp hơn 60% lợi nhuận của toàn thị trường. Chúng ta có sự phục hồi và trở lại của nhóm bán lẻ, vận tải và cũng như là ngành nguyên vật liệu nói chung. Với một cái kết quả kinh doanh mà Tuấn đánh giá là khá là tích cực như vậy thì chắc hẳn là sẽ có những cái sự đóng góp liên quan đến vĩ mô. Thì gần đây Thảo có nghe rất là nhiều những thông tin tích cực liên quan đến FDI, đến đầu tư công, đến xuất nhập khẩu. Thì Tuấn có thể chia sẻ rõ hơn về vấn đề này được không? Nhìn vào 4 tháng đầu năm chúng ta có những cái đầu tàu tăng trưởng kinh tế. Cụ thể như là chúng ta vẫn là câu chuyện của đầu tư công, chúng ta vẫn có FDI, chúng ta cũng có sự kỳ vọng về sự phục hồi của thị trường xuất khẩu. Cụ thể với đầu tư công, chúng ta thấy là cái mức giải ngân đầu tư công trong 4 tháng đầu năm đang có hiệu chậm lại trong tháng 4. Cụ thể là với việc là giải ngân vốn đầu tư công đến hiện tại nó chỉ đáp ứng được 17,5% kế hoạch mà thôi, so với mục tiêu là hơn 663.000 tỷ đồng được giao của chính phủ. Chúng ta cũng thấy là quyết tâm của chính phủ từ đầu năm đến hiện tại vẫn là tập trung tăng tốc giải ngân đầu tư công. Vì thế chúng tôi vẫn sẽ kỳ vọng về cái sự tăng tốc giải ngân trong những tháng sắp tới. Với kỳ vọng là đạt 95% đến 100% kế hoạch, thì chúng ta thấy là cái mức giải ngân dự kiến cho từng tháng ít nhất là từ 57.000 đến hơn 61.000 tỷ đồng. Một con số tương đối lớn thì chúng ta so với cái mức giải ngân bình quân của 4 tháng vừa qua thì nó sẽ nằm ở mức là gấp 2 đến 2,1 lần, tương đối là lớn, nhưng không phải là chúng ta không làm được. Bên cạnh đầu tư công, chúng ta thấy là trong khi giải ngân vốn đầu tư công đang có dấu hiệu chậm lại thì đầu tàu FDI lại ghi nhận cái tín hiệu tăng tốc, khi mà nguồn vốn FDI giải ngân trong tháng 4 đã đạt được 6,28 tỷ đô trong 4 tháng đầu năm, tăng trưởng là hơn 7% so với cùng kỳ. Bên cạnh đó thì vốn FDI đăng ký mới duy trì đà tăng trưởng trong 4 tháng đầu năm cũng tương đối là tích cực, đạt hơn 7 tỷ đô, tương ứng với mức tăng trưởng là hơn 73% so với cùng kỳ năm trước, một con số rất là tích cực. Bên cạnh đầu tư công và cũng như bên cạnh FDI, chúng ta có cái sự kỳ vọng về chuyển xuất nhập khẩu, đúng không ạ? Hiện tại thì xuất khẩu trong tháng 4 vừa qua chúng ta có sự chậm lại gọi là nhẹ thôi. Chúng ta có sự tăng trưởng rơi vào đó khoảng tầm 10,6% so với cùng kỳ năm trước, so với mức tăng trưởng của tháng 3 là 13%. Thì chúng ta thấy là một phần cái yếu tố của sự việc tăng trưởng của việc chậm lại của xuất khẩu nó không phải đến từ chúng ta xuất khẩu ít đi, mà một phần đến từ việc là chúng ta có ít ngày làm việc hơn. Thì một cái yếu tố nó tương đối là nó đến chu kỳ. Bên cạnh đó chúng ta cũng thấy là nhập khẩu tăng mạnh trong tháng 4 vừa qua, với việc là các hoạt động sản xuất trong nước đã cái hiệu rục rịch trở lại và như vậy mà sau Tết rồi. Thì cụ thể là xuất nhập khẩu đã tăng trưởng đến tầm 20% so với cùng kỳ năm trước, so với tháng 3 chỉ là 9% mà thôi. Điểm đặc biệt của xuất nhập khẩu tháng 4 chắc là câu chuyện là
chúng ta vẫn giữ được cái thặng dư thương mại trong tháng 4, đó là đâu đó khoảng tầm 680 triệu đô, nâng cái tổng thặng dư thương mại đến từ đầu năm của chúng ta là đạt đến 8,4 tỷ đô. Đây là một cái nguồn lực chúng ta thấy là rất là tích cực cho việc là chúng ta giữ được cái tỷ giá mình nó không quá nóng. Thì Tuấn cũng đã chia sẻ rất là nhiều những thông tin mà cụ thể và chi tiết về vĩ mô. Nhưng bây giờ Thảo muốn hỏi thêm về hai cái yếu tố mà rất nhiều nhà đầu tư đang rất là quan tâm. Thì về chỉ tiêu lạm phát và cái thứ hai là về tỷ giá và chính sách tiền tệ, thì Tuấn có thể nói qua được không? Vâng, chắc chắn rồi. Thì chúng ta thấy là lạm phát và tỷ giá là hai mục tiêu rất là quan trọng trong việc là ổn định tình hình vĩ mô. Đối với tháng 4, chúng ta thấy là chỉ số CPI của tháng 4 đã tăng lên mức cao nhất trong vòng 15 tháng gần nhất, tức là tăng trưởng 4,4% so với cùng kỳ. Thì chúng ta so sánh với tháng 4 2023 thì con số này sẽ rơi vào tầm 2,8% mà thôi. Thì phần lớn những cái lực tăng của lạm phát trong tháng 4 vừa qua nó sẽ đến từ thực phẩm, xăng dầu cũng như dịch vụ y tế. Thì với ba cái yếu tố mà làm tăng lạm phát trong tháng 4 thì chúng ta thấy là cái chỉ số CPI cơ bản là khi chúng ta bỏ qua được cái yếu tố về giá thực phẩm và cũng như bỏ qua yếu tố về giá năng lượng thì cái lạm phát cơ bản của chúng ta gọi là vẫn giữ ở mức là 2,8% so với cùng kỳ, thì nó vẫn là tương đối thấp. Nhìn chung ở 4 tháng gần nhất thì chúng ta vẫn thấy là cái CPI 4 tháng đầu năm của chúng ta nó vẫn nằm dưới cái mức gọi là mức kiểm soát của chính phủ là từ 4 đến 4,5% trong năm nay, với CPI và CPI cơ bản là tăng lần lượt là 3,9% và 2,8% so với cùng kỳ. Ở góc nhìn về tỷ giá thì chúng ta thấy là tỷ giá của tháng 4 nó tăng khá là nóng. Nó nóng ở đây là chúng ta so với việc chúng ta chỉ so với Việt Nam thôi,เราthấy rất là nóng. Đó là chúng ta thấy là mức giá của tháng 4 nó tăng đó tầm 2% so với mức giá của tháng 3. Là hiện tại đến ngày 10 tháng 5 chúng ta thấy là tỷ giá bán tại Vietcombank ghi nhận là khoảng tầm 25.484 đồng là vào ngày 10 tháng 5 vừa qua, tương ứng với mức giá là khoảng tầm 4,36% so với đầu năm. Thì nó khá là cao. Tôi thừa nhận là khá là cao, tại vì khi chúng ta so với mức giá phải tầm 4,31% so với giai đoạn mà tầm giữa tháng 4 khi mà chúng ta chưa thấy cái sự mạnh tay của ngân hàng nhà nước trong việc kiểm soát tỷ giá. Ở một cái góc nhìn khác về tỷ giá, chúng ta thấy được một cái công cụ mới của ngân hàng nhà nước là chúng ta thấy từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 10 tháng 5 thì ngân hàng nhà nước đã tiếp tục là rút gần 95.000 tỷ thông qua nghiệp vụ thị trường mở, và đồng thời họ cũng đã phát hành đúng hơn là họ đã bơm ngược lại 177.000 tỷ đồng thông qua kênh hợp đồng mua lại đảo ngược reverse repo. Thì với cái việc mà ngân hàng nhà nước họ liên tục bơm và hút thanh khoản như vậy á, kết hợp với việc là họ đã dần tăng cái mức lãi suất nền đối với cả hai cái công cụ này, thì đây là những cái công cụ Tuấn nghĩ là nó rất là tốt cho hiện tại, và nó phần nó giảm được cái áp lực tỷ giá, nhưng mà đâu đó nó vẫn chưa đủ. Khi mà đến ngày 19 tháng 4 thì ngân hàng nhà nước Việt Nam lại tiếp tục đưa ra một cái công cụ mới, tức là họ quyết định là họ bắt đầu bán giao ngay đối với đồng đô la với tỷ giá can thiệp là 25.450 đồng. Và tính từ ngày 19 tháng 4 đến hiện tại, chúng ta thấy là cái việc mà cái mức chênh lệch giữa tỷ giá trung tâm và tỷ giá can thiệp cũng như là cái tỷ giá niêm yết bán của Vietcombank, cái sự chênh lệch này nó gần như bằng không rồi. Nó phản ánh được cái việc là ngân hàng nhà nước Việt Nam đang cố đưa ra một mức trần đối với tỷ giá để mà tỷ giá nó không quá nóng nữa. Nó vẫn là những cái gì đó nó chưa đủ mạnh, tại vì mình thấy là từ ngày 19 tháng 4 đến hiện tại thì tỷ giá vẫn còn tăng nhẹ được một xíu, tức là nó tăng ở mức là 4,23% mức giá tính từ cuối tuần trước, hiện tại là 4,36%, nó tăng vẫn tăng một xíu, tức là mình vẫn còn một cái khoản áp lực nó rất lớn và mình chưa thực sự mình kiểm soát được hết. Thì khi mà chúng tôi nhìn vào tháng 5 chúng ta thấy là áp lực tỷ giá vẫn còn hiện hữu rất là cao, tại vì đối với thị trường với Mỹ, có thể là Fed thì họ ghi nhận được mức lạm phát trong 3 tháng đầu năm khá là cao, và gần như trong 3 tháng gần nhất họ đều ghi nhận lạm phát cao hơn kỳ vọng của thị trường. Và điều này nó làm giảm cái sự kỳ vọng của thị trường việc là liệu Fed có cắt lãi suất hay không. Đó sẽ là câu chuyện thứ nhất là Fed có cắt lãi suất hay không, thứ hai họ khi nào họ cắt, và thứ ba họ cắt bao giờ. Thì từ đầu năm hiện tại chúng ta thấy cái sự thay đổi như sự đúng hơn là thay đổi kỳ vọng thay đổi kỳ vọng rất là nhiều. Từ việc chúng ta kỳ vọng Fed sẽ bắt đầu cắt lãi suất từ tháng 1, chúng ta nâng dần vào tháng 3, chúng ta kéo dài vào tháng 6, thì hiện tại cái mức
cái sự tôi gọi là sự đồng thuận đi, cái sự đồng thuận thị trường đang nằm ở tháng 9, nhưng mà xác suất của tháng 9 chỉ là mức là hơn 70% thôi. Nếu mà tính theo thống kê của chỉ số là CME FedWatch thì nó chỉ là hơn 70%, nhưng mà nó vẫn là một cái ẩn số đối với thị trường Việt Nam nói chung, tại vì lạm phát của họ vẫn chưa hạ nhiệt. Bên cạnh đó thì chủ tịch Fed là ông Jerome Powell thì ông cũng đã đưa ra một cái thông điệp nó tương đối là bồ câu hơn nữa, tức là thay vì mình hawkish hơn thì bây giờ là dovish hơn, bằng việc là mình bắt đầu mình kéo dài cái việc là thắt chặt bảy con đô kế toán, mình càng nới ra càng xa thì cái việc mình cắt lãi suất nó sẽ càng xa nữa. Với chính sách tiền tệ của Việt Nam thì nó vẫn là một ẩn số, và mình nghĩ là trong tháng 5 áp lực tỷ giá vẫn sẽ còn, và tiếp tục là mình sẽ phải theo dõi thêm những cái động thái mới đến từ phía ngân hàng nước Việt Nam. Câu chuyện tỷ giá là một cái câu chuyện mà được rất là nhiều nhà đầu tư nhắc đến mỗi khi mà thị trường có những cái phiên giảm điểm, đúng không? Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi những cái động thái mới nhất từ ngân hàng nhà nước. Ngoài ra thì Thảo và Tuấn cũng như nhiều nhà đầu tư chắc hẳn là sẽ biết những câu sell in May. Sell May and go away. Đúng rồi. Thì liệu mà thị trường vào tháng 5 này có những ẩn số gì và nhà đầu tư nên làm gì trong tháng 5 thì có thể là Tuấn chia sẻ thêm được không? Trong tháng 5 sắp tới thì Tuấn nghĩ là thị trường Việt Nam sẽ có hai kịch bản nó tương đối là rõ rệt và phân hóa khá là lớn. Ở chiều hướng tích cực thì Tuấn nghĩ là đợt giảm trong tháng 4 đã làm hạ nhiệt định giá của các cái chỉ số chính. Chúng ta có VN Index, VN30 và cũng như nhóm Vietcap đã hạ nhiệt được phần lớn so với cái đà tăng nóng của tháng 3 và tháng 4 trước đó. Và kết hợp với việc là bối cảnh kinh doanh trong quý 1 và cũng như cái sự kỳ vọng của các doanh nghiệp trong 2024 đã làm tăng được cái mức EPS bình quân của thị trường chỉ từ mức là 1.257 điểm. Đó khoảng tầm 1.250 điểm vào cuối tháng 4 thì cái mức này đã được nâng lên hơn 1.320 rồi vào tính đến ngày thứ 6 vừa rồi. Thì đó là một mức dư địa khá là lớn đối với thị trường Việt Nam. Tại vì chúng ta thấy là trong tháng 4 cái yếu tố Tuấn nghĩ là nó trực tiếp nhất ảnh hưởng đến tâm lý của nhà đầu tư sẽ là câu chuyện là sau kiểm toán thì phần lớn lợi nhuận của các doanh nghiệp tổng thể trên VN Index và VN nói chung đều có sự giảm nhất định, và mới giảm hơn 1% mặt lợi nhuận, nó giảm đến cả 3% so với EPS. Đến việc mà trong cái mức PE bình quân của thị trường Việt Nam của tháng 4 trước đó thì cái mức PE bình quân 10 năm nó là mức là 1.320 điểm, thì đột ngột nó giảm về chỉ còn 1.250 mấy điểm thôi. Thì hiện tại nó quay về mức 1.320 rồi. Thì đây là một cái dư địa khá là lớn đối với thị trường trong tháng 5 sắp tới. Một cái yếu tố thứ hai là chúng ta thấy là tính đến cuối tháng 4 hiện tại thì đã giảm dần rồi. Thị trường đã tăng được khá là tốt và nó không có những cái phiên giảm điểm chống vánh, tức là mình sẽ không có những cú quick crash, chúng ta không có những phiên bất ngờ về việc là thị trường quay đầu giảm. Thì đó là những cái tích cực của thị trường Việt Nam trong tháng 5. Ở chiều hướng ngược lại thì chúng tôi vẫn giữ cái sự tương đối là thận trọng. Chúng ta thận trọng trong việc là câu chuyện là sell May và go away. Thì nếu mà câu chuyện là kém khả quan hơn, chúng ta có một cái biến số nó tương đối là kỹ thuật. Chúng ta thấy là trong đà tăng 3 tuần gần nhất thì VN Index đã tiệm cận được cái vùng kháng cự, đó là 1.250 điểm và liên tục là đi ngang sideways. Và điều này thì trong câu chuyện mà VN Index có thể là quay lại 1.300 điểm có thể trong tháng 5, nhưng mà để được đến 1.300 điểm ta quay lại vùng đỉnh cũ của tháng 4 vừa rồi á, thì chúng tôi vẫn thấy được cái khả năng đâu đó là nó sẽ giảm ngược lại trước, tức là mình sẽ quay lại mình chỉnh lại một cái vùng hỗ trợ nhỏ trong cái đà vừa tăng vừa rồi, thì vùng này sẽ nằm đâu đó tầm 1.220 điểm để mình trước khi mình tiếp tục một cái xu hướng mới. Thì đó là những cái rủi ro để mình thận trọng thôi, còn bối cảnh chung nó vẫn là nó tích cực. Cảm ơn Tuấn đã chia sẻ về bối cảnh của thị trường trong cái tháng 5 tiếp theo. Thì những cái thông tin mà Tuấn vừa chia sẻ thì chắc chắn là sẽ hy vọng là sẽ có ích cho quý nhà đầu tư để quý nhà đầu tư có đưa ra những quyết định của mình trong tháng 5. Còn bây giờ thì chuyên mục Mass Talk giải mã thị trường xin được phép kết thúc. Quý nhà đầu tư đừng quên ấn đăng ký kênh YouTube Chứng khoán Mirrorset và mở chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.